AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Việc lựa chọn giống là công đoạn quan trọng nhất trong việc trồng cà phê. Hôm nay bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn top 5 giống cà phê có năng suất cao qua video sau đây nhé. Đầu tiên chính là giống cà phê TR4, viện Ixmat. Nếu đang có ý định canh tác cây cà phê và chưa biết nên trồng giống cà phê nào, cà phê vối TR4 chính là lựa chọn hàng đầu của bà con nông dân. Đây là giống có nguồn từ xã Hòa Thuận, tỉnh Đắk Lắk, rất phù hợp để canh tác tái canh cây cà phê. Cây có khả năng sinh trưởng nhanh, phân nhánh nhiều, tán rộng, hơi rũ, chiều cao trung bình 2 đến 3 mét. Lá có dạng hình mát, có chiều dài khoảng 10 đến 15 cm, lá non có màu xanh nhạt và chuyển dần thành xanh vàng khi thành thục. Cây sai quả, quả có màu đỏ cam lúc chín và có hình trứng ngược, 777 quả cho trọng lượng 1 kg. Hạt có kích thước trung bình đến lớn. Năng suất bình quân 5 đến 7 tấn 1 hecta. Thời gian thu hoạch từ tháng 11 đến tháng 12. Chất lượng hạt có tỷ lệ tươi, nhân là 4,2. Hạt loại 1 đạt giá trị trên 70%, hàm lượng caffeine đạt 1,68 g trên 100 g chất khô. Khoảng cách trồng 3 x 3 m. Ưu nhược điểm: cây có khả năng sinh trưởng nhanh, mạnh, cành thứ cấp nhiều và kháng được bệnh rỉ sắt. Tuy nhiên, giống cà phê TR4 có quá nhiều cành dăm, buộc bà con nông dân phải cắt tỉa định kỳ và thường xuyên hơn các loại giống khác. Đây cũng là một yếu tố bà con cần lưu ý khi cân nhắc nên trồng giống cà phê nào. Giá cây giống: cây ghép có giá 6.000 đến 8.000 đồng một cây. Cây thực sinh 3.000 đến 5.000 đồng một cây. Hạt giống có giá 400.000 đến 500.000 đồng một kg. Đứng thứ hai là giống cà phê TR9, viện Ixmat. Cà phê giống TR9 là giống có nguồn gốc từ Đắk Lắk, thông qua khảo nghiệm và được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn công nhận. Đây là giống cây chất lượng tốt, lâu năm, được bà con nông dân tin dùng. Cây sinh trưởng nhanh, chiều cao trung bình có tán rộng và phân cành nhiều. Lá có dạng mũi mát, khi thành thục lá có màu xanh tươi. Quả có kích thước từ trung bình đến lớn, khi chín quả có màu huyết dụ và có cuống giòn, rất dễ thu hoạch. Hạt TR9 có kích thước lớn hơn so với những loại giống khác. Năng suất bình quân 4 đến 7 tấn 1 hecta. Thời gian thu hoạch vào tháng 12. Chất lượng hạt có tỷ lệ tươi, nhân là 4,2 đến 4,3. Hạt loại 1 đạt giá trị cao trên 90%. Khoảng cách trồng 3 x 3 m. Ưu nhược điểm: cây có khả năng sinh trưởng nhanh, mạnh, cành thứ cấp nhiều, kháng được bệnh rỉ sắt và nấm hồng. Tuy nhiên, giống cà phê TR9 có quả và nhân to nên cần phải trồng tập trung để tiện cho việc thu hoạch. Kiểu hình và kiểu sinh trưởng của cây chưa phù hợp để trồng với mật độ cao và kiểu canh tác trồng cà phê kiểu mới. Giá cây giống: cây ghép có giá 8.000 đến 10.000 đồng một cây. Cây thực sinh 4.000 đến 6.000 đồng một cây. Hạt giống có giá 400.000 đến 500.000 đồng một kg. Tiếp theo, ở vị trí thứ ba là giống cà phê TRS1, cà phê thực sinh viện Ixmat. Giống cà phê TRS1 là loại giống được Viện Nghiên cứu và Phát triển Nông lâm nghiệp Tây Nguyên lai tạo. Giống được trồng phổ biến ở Tây Nguyên do có khả năng kháng bệnh và thích nghi tốt, khá thích hợp với các tỉnh Tây Nguyên. Có khả năng sinh trưởng tương đối tốt, có chiều cao trung bình, phân cành tốt theo chiều ngang. Lá cây có kích thước tương đối lớn, có màu xanh đậm khi trưởng thành. Quả có dạng oval và mang màu đỏ hay huyết dụ khi chín. Hạt có kích thước từ trung bình đến lớn. Năng suất bình quân 4 đến 6 tấn 1 hecta. Thời gian thu hoạch vào tháng 11 và 12. Chất lượng hạt có tỷ lệ tươi, nhân là 4,6.
Hạt loại 1 đạt giá trị cao từ 80% đến 90%. Khoảng cách trồng 3 x 3 mét. Ưu nhược điểm: cây có khả năng sinh trưởng nhanh, cành thứ cấp nhiều. Ngoài ra cây có tính chịu hạn tốt và kháng được bệnh gỉ sắt cũng như nấm hồng nên rất phù hợp với bà con chưa có nhiều kinh nghiệm phòng trị bệnh. Tuy nhiên, giống cà phê TRS1 phân cành mạnh nên chưa phù hợp để trồng với mật độ cao và kiểu canh tác thả đọt, đa thân. Giá cây giống: cây lá má 1.000 đến 2.000 đồng một cây. Cây thực sinh 2.500 đến 3.500 đồng một cây. Hạt giống có giá 500.000 đồng 1 kg. Kế tiếp ở vị trí thứ tư là giống cà phê xanh luồng, Trường Sơn TS5. Giống cà phê xanh luồng có nguồn gốc từ tỉnh Lâm Đồng và được chứng nhận bởi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng. Cây có năng suất và khả năng kháng bệnh tốt nên được bà con nông dân tin dùng. Có chiều cao trung bình, phân cành tốt, cành tương đối rũ, sai quả, quả to và có vỏ mỏng. Năng suất bình quân 6 đến 8 tấn một hecta. Thời gian thu hoạch vào tháng 12 đến tháng 1. Chất lượng hạt có tỷ lệ tươi, nhân từ 3,8 đến 4. Hạt loại 1 đạt giá trị cao xấp xỉ 100%. Khoảng cách trồng 2,8 x 2,8 mét. Ưu nhược điểm: cây cho năng suất cao và ổn định, có thể trồng với mật độ cao. Ngoài ra, cây còn có khả năng chịu hạn tốt và kháng được bệnh gỉ sắt. Giá cây giống: cây ghép 8.000 đến 10.000 đồng một cây. Hạt giống có giá 600.000 đồng 1 kg. Cuối cùng, đứng thứ 5 là giống cà phê dây Thuận An Đắc Miêu. Giống cà phê dây Thuận An Đắc Miêu có nguồn gốc từ huyện Đắc Miêu, tỉnh Đắk Nông. Giống xuất hiện muộn hơn nhưng tính chất và năng suất không hề kém cạnh các loại giống cà phê khác. Cây giống cà phê dây Thuận An Đắc Miêu có chiều cao trung bình, tán vừa phải, cành tương đối rũ, sai quả, quả to, có vỏ mỏng và khi chín không bị rụng. Năng suất bình quân 6 đến 8 tấn một hecta. Thời gian thu hoạch vào tháng 1 đến tháng 2. Chất lượng hạt có tỷ lệ tươi, nhân 4,1. Hạt loại 1 đạt giá trị cao xấp xỉ 100%. Khoảng cách trồng 2,8 x 2,8 mét. Ưu nhược điểm: cây có tốc độ sinh trưởng nhanh, năng suất cao và ổn định. Đồng thời, cây có khả năng chịu hạn tốt, kháng được gỉ sắt, nấm hồng. Cây có quả không bị rụng khi chín và thu hoạch muộn nên tiện cho việc thu hoạch và bảo quản. Giá cây giống: cây ghép 8.000 đến 10.000 đồng một cây giống. Cây thực sinh 4.000 đến 6.000 đồng một cây giống. Hạt giống có giá 400.000 đồng 1 kg. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.